Hello mọi người. Hôm nay cho mọi người khám phá một con tàu sân bay của Mỹ. Đây là những máy bay mà chiến đấu. Đây là một cái đường băng. Đây là đường băng này. Đường băng của con tàu. Đấy. Mọi người thấy quá lớn không? Một cái đường băng của một con tàu dài 304 mét. Trên này là chứa một con tàu mà chứa 80 máy bay bình thường. Nó có 6 khoang chứa máy bay như này. Thì đây là một con tàu, đây là đường băng khi mà máy bay hạ cánh. Đấy, mọi người thấy chưa? Đứng vậy đâu thấy máy bay gì đâu. Sáng thấy máy bay chút chứ nằm vậy nè. Lúc này ở đây rồi. Máy bay rất bự. Cho mọi người xem tiếp những máy bay mà trên con tàu. Quy lại là một con tàu mà nó dài quá, để cho mọi người biết được hết trên con tàu này, chứ không tôi phải ở lại khoảng 1 tháng. 1 tháng nhưng khám phá được hết con tàu này. Quá lớn. Con tàu mà tôi đã được thấy tận mắt. Một con tàu gọi là hạm đội lớn nhất. Đấy, mọi người thấy nha. Đây, mọi người biết thấy luôn. Đây là quả bom. Đây là những quả bom. Có bom con tàu sẽ mang theo một quả bom. Ghê. Đấy. Đây. Còn trên này là những quả bom trên này. Thấy chưa? Đấy. Còn đây tiếp những quả bom dài hơn. Đạn và bom. Đấy à. Tiếp khẩu mộc. Phải nói là một con tàu này và bắt đầu khánh thành từ năm 1945. Thì đến năm 2092 thì con tàu này nó sẽ dừng không hoạt động nữa. Và nó nằm ở đây. Đây là những quả bom sẽ được trang bị cho những cái máy bay để thả bom. Đây là những quả bom. Để thấy không? Bom mình khủng khiếp không? Đây là tiếp tục một cái máy bay mới, máy bay nữa. Tất cả tàu và máy bay phục vụ. Rồi, từ từ. Sắp xong rồi. Đây là bom tiếp. Rồi. Bạn đứng trên con tàu có thấy không? Thấy không? Thank you. Yeah. Đây thì rồi, thấy chưa? Rồi một loạt những máy bay chắc khám phá về được 1 tháng. 1 tháng ở lại mới khám phá hết được cho mọi người thôi. Rồi như vậy là cũng đủ hiểu là cái độ rộng lớn và hoành tráng của một cái tàu ở sân bay tại Mỹ. Yeah, bye bye.